Tấm đứng cạnh miệng ho. Nước sôi đã chuẩn bị xong, lính đứng chờ lệnh và cám. Em gái cùng cha khác mẹ với Tam đang bước xuống, tin chắc mình sắp học được bí quyết để đẹp hơn. Bạn có thể đoán chuyện gì sắp xảy ra, nhưng bạn chắc chắn không biết vì sao Tam lại làm vậy. Và bạn càng không biết đây không phải lần đầu tiên có người trong nhà đó cố giết Tam. Đây là lần thứ 4 người ta ra tay với cô. Chỉ là lần này người cầm quyền quyết định không phải cám. Trước khi kể chuyện gì xảy ra dưới cái hồ đó phải quay lại từ đầu. Phần này thì gần như ai lớn lên ở Việt Nam cũng thuộc lòng, nên mình lướt thật nhanh. Tam mồ côi mẹ từ nhỏ, cha lấy vợ khác. Người vợ đó mang theo một cô con gái tên Cám. Cha mất, Tam ở lại một mình dưới quyền hai mẹ con dì ghế, làm hết mọi việc nặng trong khi Cám được nuông chiều đến mức không phải động tay. Tám nuôi một con cá bong làm bản, dì ghế giết nó nấu ăn. Tam khóc, có ông Bụt hiện ra giúp. Chờ chợ xương cá biến thành quần áo đẹp, giày thêu để cô đi dự hội làng. Cô đánh rơi một chiếc hài qua sông. Nhà vua nhất được tuyên bố ai đi vừa sẽ được cưới làm vợ. Hài vua chân Tam, cô làm hoàng hậu nào. Đây là đoạn phim hoạt hình nào cũng dừng lại, nhưng đây mới là đoạn không phim nào chịu quay tiếp. Đến ngày giờ cha Tam về nhà mang theo lễ vật để cúng. Dì ghế chỉ lên ngọn cây cầu trước sân, bảo Tam trèo lên hái quả cho mâm cúng đẹp hơn. Tầm trèo lên không nghi ngờ gì, đây là việc cô vẫn làm từ nhỏ. Ở dưới gốc dì ghế cầm rìu bắt đầu chặt. Tạm nghe tiếng thân cây rung chuyển, nhìn xuống chỉ kịp hỏi một câu trước khi cây đỏ. Dì làm gì vậy? Không có câu trả lời nào kịp tới. Cây đổ Tấm rơi xuống ảo sau nhà, chết ngay tại chỗ. Ngay hôm đó dì ghế đưa Cám vào cung, mặc đúng bộ quần áo của Tam, ngồi vào đúng vị trí chỉ mình vừa rời khỏi một ngày trước đó. Nhà vua đi vắng lâu ngày mới về, nhìn người phụ nữ ngồi đó, cảm thấy có gì không ổn. Nhưng không ai trong cung dám nói ra sự thật. Bạn nghĩ câu chuyện dừng ở đây? Chưa đâu. Tam chết đi sống lại tổng cộng 4 lần trước khi được sống thật sự, và mỗi lần người ta lại tìm cách giết cô thêm một lần nữa. Lần đầu, hồn Tam hóa thành một con chim vàng anh bay thẳng vào cung, đầu bên vua. Cám giết chim, vút lông ra vườn, từ đám lông đó mọc lên 2 cây xoắn đào, tỏa bóng mát ngay cho vua hay ngồi. Cám xay chất cả hai, đóng thành khung củi dệt vải. Và đây là chi tiết mà sách giáo khoa không bao giờ nhắc tới. Khung củi đó biết nói. Mỗi lần Cám ngồi dệt nó kêu lên thành tiếng, ai cũng nghe được. Cót cả cót két, lấy tranh chống chỉ khoét mắt ra. Cám sợ đến mức đốt luôn khung củi, đem chở đổ thật xa cung điện. Từ đám chợ đó mọc lên một cây thi, cả cây chỉ ra đúng một quả. Một bà lão bán nước đi ngang, thấy qua thi thơm, buột miệng. Thi ơi thi à, gừng vào bị bà để bà ngửi, chứ bà không ăn. Qua thi rơi đúng vào giờ. Từ hôm đó mỗi khi bà lão ra cho, nhà cửa tự nhiên sạch sẽ, cơm nước tự nhiên có sẵn, không ai biết vì sao. Đến khi bà Dình mới thấy Tam tử trong quả thi bước ra, nấu cơm, dọn nhà, rồi định trừ trở lại vợ thi. Bà lão chạy đến xé nát cái vỏ giữ Tam ở lại. Một hôm nhà vua đi ngang quán nước được mồi một miếng chầu têm cánh phượng. Kiểu têm chỉ có đúng một người từng làm cho ông trước đây. Ông hỏi ai têm miệng chậu này. Bà lão gọi Tam ra. Vừa nhận ra vợ mình ngay lập tức đón cô về cung. Đây là chỗ mà đa số dĩ bản dừng lại, đóng khung bằng một câu: và họ sống hạnh phúc mãi mãi về sau. Nếu bạn chỉ nghe đến đây, bạn sẽ tin đây là một câu chuyện về sự nhẫn nhịn được đền đáp. Nó không phải vậy. Phần quan trọng nhất, phần khiến câu chuyện này sau này bị chỉnh sửa ngay trong sách giáo khoa, còn chưa xảy ra. Cám nhìn thấy Tam trở lại cung, dạ dễ trắng hồng hơn cả trước khi chết, liền chạy đến hỏi chị làm cách nào để đẹp được như vậy. Tầm nhìn em gái mình, người từng đứng dưới gốc cây cầu ngày hôm đó, từng giết một con chim, chặt 2 cái cây, đốt một khung củi, chỉ để không phải nhìn thấy mặt chị lần nữa, và trả lời rất bình thản: muốn trắng đẹp phải đào một cái hồ, nhảy xuống, rồi để người dưới nước sôi lên người. Cám tin ngay, không hỏi lại một câu nào, vì suốt 4 lần trước, chưa một lần nào Cám phải trả giá cho những gì mình làm. Cám tự tay đào hồ, Cám tử bước xuống, Tảm đứng trên miệng hồ ra lệnh dùi nước. Đây chính là khoảnh khắc cả video này xoay quanh. Không ai cầm rìu đứng sau lưng Tam lúc đó, không có ai ép cô phải đứng ở đó. Cô đã sống sót qua 4 lần bị giết, đã có lại ngôi vị, có lại nhà vua. Cô hoàn toàn có thể quay lưng bước đi. Cô chọn đứng lại, nhìn cho đến khi xong việc. Sau khi Cắm chết, Tam sai người đem xác làm mâm, gửi về cho dì ghế, nói đó là quà của con gái bà. Dì ghế mừng rỡ, ngày nào cũng giờ hử mầm ra ăn khen ngon. Cho đến một hôm có con quả đầu trên nóc nhà kêu xuống: ngon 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 ngon, mẹ ăn thịt con có còn xin miệng à? Dì ghế mang, đuổi qua đi ăn tiếp. Cho đến khi giờ đến đáy hủ thấy một cái đầu lâu, bà lăn ra chết ngay tại chỗ. Câu chuyện dân gian kết thúc ở đó. Không có phiên tòa, không có ai bị trừng phạt bởi vua, chỉ có một người phụ nữ tự tay quyết định phần kết cho kẻ đã giết mình 4 lần. Và một bà mẹ ăn chính con gái mình mà không hề hay biết. Đây là phần bạn cần biết. Chi tiết này không phải mình thêm thật cho giật gân. Suốt nhiều thế hệ đây là bạn kể phổ biến nhất. Nhưng đến năm 2011,
Sách giáo khoa lớp 10 ở Việt Nam đã cắt bỏ đoạn làm mầm, chỉ giữ lại cái chết trong hồ nước sôi. Một cuộc khảo sát với hơn 1.500 học sinh và 185 giáo viên cho thấy phần lớn đồng tình với việc chỉnh sửa vì số đoạn kết khiến Tam trông ác hơn là hiện. Nhưng cũng có những nhà nghiên cứu văn học công khai phản đối, cho rằng cắt bỏ đoạn đó là cắt bỏ chính điều người xưa muốn người nghe nhỏ nhất. Một nhà giáo dục nói thẳng trên báo, bao nhiêu tuổi đời người ta mới nhận ra đó là một vụ ăn thịt người. Vậy nên câu hỏi thật sự không phải là Tam hiền hay ác, câu hỏi là một câu chuyện được kể cho trẻ con suốt hàng trăm năm với đúng chi tiết rùng rợn đó giữ nguyên qua từng đổi kể lại, cho đến khi chính thế hệ hiện tại là thế hệ đầu tiên quyết định con mình không nên nghe nó nữa. Cảm ơn bạn đã xem, gửi video này cho ai vẫn nghĩ Càm mới là nạn nhân.